Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Tin vỉa hè. Tin vỉa hè. Đây là trận bão tuyết lớn nhất trong hàng trăm năm qua. Không muốn chớt, hãy nhanh chóng tích trữ hàng hóa. Khi Chu Nhị Manh nhìn thấy tin này, lòng trắng mắt lật đến sau đầu luôn rồi. Làm ơn đó, mặt trời bên ngoài là giả sao? Mặc dù đã là lập thu rồi, nhưng thời tiết bên ngoài vẫn rất nóng. Nắng gắt cuối thu đúng là rất mạnh, cô ấy vừa chuẩn bị mở cửa sổ cho thoáng khí, liền từ bỏ ý định này. Bỏ đi, mở điều hòa thì hơn. Chu Nhị Manh không tin sắp tới sẽ có bão tuyết. Nhưng kẻ vừa lười vừa tham ăn như cô ấy, trong nhà luôn phải tích trữ đủ loại thực phẩm. Nghĩ đến điều này, Chu Nhị Manh quyết định ra ngoài ngay, chuẩn bị khẩu phần ăn cho tuần tới. Xe vừa tới bãi đỗ xe siêu thị. Cô ấy kinh ngạc trước, bãi để xe đông đúc. Một bãi để xe có thể chứa hơn 1000 ô tô, lại kín chỗ. Cô ấy đi quanh bãi đỗ xe vài vòng, nhưng vẫn không thể tìm thấy một chỗ đỗ xe nào. Chuông cảnh báo trong lòng Chu Nhị Manh vang lên. Cuối tuần mọi người đều đi mua sắm, đông người có thể hiểu được. Nhưng nay là thứ tư, ngày đi làm. Chuyện này thật không có lý nào. Có phải là vì thông tin trên mạng không? Trong trường hợp này, có thể mua gì trong siêu thị chứ? Cô ấy quay đầu xe và đi thẳng đến chợ bán buôn. Ông chủ, tôi cần lẩu tự sôi, mì ăn liền, bánh bao, màn thầu, sủi cảo đông lạnh, thịt bò, thịt heo ăn liền, nước uống rau củ mỗi loại 10 hộp. Được, tất cả đều có. Cô lấy ngay giờ sao? Có giao hàng không? Có, thêm 300.000. Nếu đây là tin tức giả, vậy thì tôi lỗ lớn rồi. Sau khi về đến nhà, cô ấy sắp xếp lại tất cả mọi thứ. Đau âm ỉ cả người. Chỗ thức ăn này tốn mất 24 triệu của cô ấy. Chu Nhị Manh vừa xoa bóp, cánh tay nhỏ đau nhức vì di chuyển đồ đạc của cô ấy. Ngầm tự hạ quyết tâm nhất định phải luyện tập thật tốt. Vừa thuận tiện lăn xuống ghế sofa, bật tivi lên. Tiếng của người dẫn chương trình phát ra từ tivi. Ngày mai thành phố ta sẽ đón cơn mưa đầu tiên của mùa thu. Nhiệt độ sẽ giảm. Xin người dân chú ý giữ ấm. Cô gái vốn vẫn còn nằm trên ghế sofa. Bụp một tiếng, bỗng ngồi bật dậy. Trời má, là thật sao? Cô ấy vơ lấy chìa khóa xe, vội vàng ra ngoài. Mục tiêu rất rõ ràng. Đi thẳng đến cửa hàng đồ dùng ngoài trời. Ông trời ơi, nếu nhiệt độ thực sự giảm mạnh, nguy hiểm nhất sẽ không phải là thiếu thức ăn, mà là nhiệt độ thấp. Trong đầu cô ấy nhanh chóng tìm về các bộ phim thiên tài đã xem trước đây. Ngày kia, cơn bão toàn cầu. Cô ấy càng nghĩ càng sợ, quyết định phải vơ nhiều đồ giữ ấm hơn. Đến cửa hàng đồ dùng ngoài trời, cô ấy nhanh chóng xác định được mục tiêu. Các mặt hàng cần thiết có lều giày dùng ngoài trời, túi ngủ giữ nhiệt, cồn không màu, miếng dán giữ nhiệt, bật lửa, đá lửa. Tất cả đều cần. Có loại áo lông vũ dài và giày ngoài trời không? Có à? Cho tôi 2 cái, nhân tiện lấy giúp tôi đôi giày tuyết sự ẩm nhất, với tất giữ nhiệt. Nhân viên bán hàng cười tít mắt. Mùa thu có thể gặp một người nhà giàu mới nổi như vậy. Đơn hàng này hơn 150 triệu rồi. Cô nhân viên bán hàng giúp cô ấy chất tất cả đồ đạc lên xe. Con tủm tỉm cười nói với cô ấy, sau này muốn mua đồ lại tìm tôi nhé, sẽ có ưu đãi. Khóe miệng của Chu Nhị Manh giật giật một hồi, nghĩ rồi, vẫn nhắc nhở một câu, mai hạ nhiệt rồi, tích trữ chút đồ ăn ở nhà đi. Cô nhân viên bán hàng ngây ra một lát, liên tục đồng ý. Cũng không biết, chị gái à, chị có nghe ra ý gì ngoài lời nói của cô ấy không? Nhưng nếu nói quá rõ ràng, người ta chắc chắn sẽ tưởng cô ấy bị khùng. Chỉ có thể yên lặng hy vọng chị nhân viên có thể hiểu. Nhìn nửa xe chất đầy thiết bị chống lạnh, trong lòng cô ấy mới yên tâm. Có những thứ này rồi, chắc là không lạnh chớt được đâu nhỉ. Trên đường về nhà, cô ấy suy nghĩ chút, rồi đến trạm nước gần nhà. Quyết định mua cho mình 8 thùng nước. Nhân tiện, cũng mua một số đồ uống chức năng ở cửa hàng gần đó. Sau khi về đến nhà, cô ấy cũng không vội chuyển đồ ra, mà lặng lẽ đợi anh trai rào nước. Anh trai, tôi đưa anh 300.000. Anh giúp tôi chuyển đồ đạc trong xe lên nhé. Trời âm u thật đáng sợ. Chu Nhị Manh đứng ở ban công lặng lẽ nhìn bầu trời. Im lặng một hồi lâu, nếu mọi thứ thật sự xảy ra, chắc chắn sẽ là một thảm họa với hầu hết các gia đình. Sau khi cô ấy cân nhắc nhiều lần, quyết định đăng bài nặc danh trên mạng.
Bài được đăng lên, có rất ít người phản hồi. Một vài bình luận đây đó cũng đầy sự mỉa mai. Đúng như cô ấy dự đoán. Mưa đến như đã hẹn, đồng thời còn có gió mạnh. Gió thổi mạnh làm cửa kính kêu lạch cạch. Chu Nhị Manh đột nhiên bị đánh thức. Nước mưa đơn cuồng đập vào cửa sổ. Trên đường hầu như không có xe cộ và người đi bộ. Cô ấy lấy điện thoại ra xem. Mọi người đều đang thảo luận về cơn mưa lớn bất ngờ này. Nhưng không một ai nghĩ tới cơn mưa lớn này chỉ là khởi đầu. Chu Nhị Manh nhìn vào nhiệt kế điện tử trên tường. Nhiệt kế hiển thị nhiệt độ trong nhà đã giảm mạnh xuống còn 15 độ. Hạ nhiệt đột ngột khiến trong lòng cô ấy hoảng sợ. Nhất thời không biết phải làm gì. Mưa ngày càng to hơn. Tòa nhà bên ngoài đã bị mưa che khuất không nhìn rõ nữa. Trời giống như bị rỉ nước, mưa tầm tã. Những hạt mưa dày đặc đập vào kính, phát ra âm thanh như tiếng gầm của dã thú. Cô ấy ngồi trên sofa, ngây người nhìn ra ngoài cửa sổ. Đột nhiên nhớ ra cái gì đó, liền vội vã chạy đến phòng chứa đồ. Cô ấy tìm được 2 cuộn băng dính to. Hồi nhỏ mẹ đã từng nói với cô ấy, dùng băng dính dán chữ lên cửa kính sẽ không dễ vỡ. Cô ấy vội vàng dùng băng dính bản to, dán thành hình chữ lên tất cả các cửa sổ, còn dán chặt các khe hở cửa sổ. Mặc dù trong nhà vẫn rất lạnh, nhưng ít nhất sẽ không tiếp tục bị lọt gió nữa. Làm xong tất cả, Chu Nhị Manh lười biếng chui vào trong chăn, chuẩn bị ngủ tiếp. Mới phát hiện nhóm chat khu dân cư đã cãi nhau tung trời rồi. Quản lý và trưởng tòa nhà đang an ủi các cư dân, nhảy cẫng lên mắng mỏ. Vào phòng khách bật tivi lên, lần đầu tiên quan tâm đến tin mới. Kênh tin mới cũng đang tạm thời phát sóng thông tin về mưa lớn, nhắc nhở cư dân đóng cửa ra vào và cửa sổ, đừng ra ngoài. Trong tin tức cứ lặp đi lặp lại đều là những lời nhắc nhở, thông tin phòng chống thiên tai, không có gì mới. Tắt tivi và quay lại giường. Có những chuyện không biết phải làm sao. Đến tối, tiếng mưa gió dần dần nhỏ lại. Bầu trời hiện ra màu đỏ tím kỳ lạ. Tầng mây dày đến mức cảm giác như bầu trời sắp sập xuống. Trong không khí có một mùi khó tả. Sáng hôm sau, quả nhiên tuyết đã rơi. Màu đỏ tím trên bầu trời nhạt dần, thay thế bằng một màu xám khó tan. Chu Nhị Manh mới sáng sớm đã bị tỉnh giấc vì lạnh. Chạy ra ban công. Tuyết bên ngoài không lớn, nhưng nhiệt độ trong nhà đã giảm xuống còn 3 độ. Cô ấy rùng mình, chạy vào nhà cầm máy sưởi điện. Mở điện thoại lên. Quả nhiên trận tuyết đột ngột này đã tràn cả màn hình. Trong video, mọi người đắm mình trong niềm vui đón tuyết sớm. Từng khuôn mặt tươi cười trên màn hình. Mọi người vẫn chưa nhận ra thảm họa sắp đến. Cô ấy nghe tiếng cười của đứa trẻ ngoài cửa sổ, tiếng ồn ào. Nhất thời cảm thấy vô cùng bất lực. Cô ấy không thể xông ra ngoài và nói với cha mẹ của chúng rằng thảm họa đang đến. Cũng không thể gửi bất kỳ tin tức nào trong nhóm tòa nhà. Lúc này, chỉ có im lặng tự bảo vệ mới là đường sống duy nhất. Cô ấy lại dựa vào lò sưởi điện. Không khí ấm áp làm cho cơ thể đang căng thẳng của cô ấy trở nên dịu hơn. Cô ấy lại lục từ trong tủ ra quần áo ấm siêu dày chưa từng mặc. Sau khi mặc, cô ấy quyết định bắt đầu lắp ráp lều. Ngay khi cô ấy bắt đầu bước tiếp theo, tiếng chuông điện thoại chói tai vang lên, làm gián đoạn công việc của cô ấy. Người gọi đến là bố trên danh nghĩa của cô ấy. Giờ này gọi đến, cô ấy dùng ngón chân để nghĩ cũng biết ông ta muốn làm gì. Khi ông ta bỏ lại 2 mẹ con cô ấy, tuyệt tình như vậy, giờ mẹ mất rồi, ông ta còn dám chạy tới tìm cô ấy, đòi phí tang lễ của mẹ cô ấy. Một chút ảo tưởng về tình cảm của ông ta cũng bị phá hủy ngay sau đó. Từng hình ảnh trong quá khứ xuất hiện. Khi cô ấy định thần lại, đã cúp máy rồi. Trong nhà yên tĩnh, mơ hồ còn có thể nghe thấy ngoài cửa sổ có tiếng cười của trẻ con. Ngày thứ 3, tuyết vẫn rơi. Nhiệt độ giảm xuống dưới 0 độ. Ngoài cửa sổ không còn nghe thấy tiếng cười của trẻ con nữa. Thay vào đó là tiếng u phát ra từ cơn gió lạnh, bọc theo những bông tuyết. Âm thanh đó khiến người ta sợ hãi. Không có ánh sáng mặt trời. Trong nhà, ngay cả khi cô ấy mặc áo lông vũ, cô ấy vẫn cảm thấy lạnh. Thấy tiếng tin nhắn trong nhóm chat khu dân cư không ngừng vang lên. Không cần nghĩ cũng biết, mọi người đều không có sự chuẩn bị.
cho sự bất ngờ hạ nhiệt này. Nhưng cô ấy biết, lúc này tuyệt đối không thể làm đức mẹ. Trong cảnh tuyệt vọng chỉ có thể tin tưởng bản thân. Không ai biết được ngày nào sẽ ấm lên. 1 tuần, 1 tháng. Hay là... Cô ấy đứng dậy, chuẩn bị nấu cho mình một bát canh nóng để làm ấm bụng. Kết quả là không có một giọt nước nào chảy ra từ vòi nước. Có vẻ như ống nước bên ngoài đã bị đóng băng. Thảm họa thứ hai mà những người hàng xóm trong tòa nhà phải đối mặt chính là không có nước. Trong xô đã có một lớp băng mỏng. Tin là nếu nhiệt độ tiếp tục giảm, nước trong xô sẽ đóng băng hoàn toàn. Đến lúc đó sẽ lấy băng làm dịu cơn khát. Nghĩ đến đây, cô ấy không quan tâm gì khác, nhanh chóng chuyển xô nước đến cạnh lều trong phòng khách. Để sát vào lò sưởi, để nguồn nhiệt duy nhất trong nhà tỏa nhiệt nhiều nhất có thể. Làm xong tất cả, cô ấy mới chạy vào bếp, làm cho mình một phần bánh bao nóng bằng lò xo sóng. Muốn nhân lúc còn đủ điện tiêu diệt những thực phẩm đông lạnh, như bánh bao, màn thầu. Cô ấy vừa nhai bánh bao, vừa thầm mắng mình ngốc. Rõ ràng biết điện, gashi đều có khả năng bị cắt, lại còn ngốc nghếch đi mua hàng đông lạnh. Sản phẩm đông lạnh có thể để lâu, nhưng tăng nhiệt lại là một vấn đề. Cô ấy uống một ngụm đồ uống, nước lạnh chảy từ cổ họng xuống dạ dày. Lạnh khiến cô ấy muốn xuất hồn. Đột nhiên, có người gõ cửa nhà cô ấy. Chu Nhị Manh cảnh giác đứng lên, nhẹ nhàng đến cửa, nhìn qua mắt mèo. Đó là cặp đôi trẻ vừa chuyển đến cạnh nhà cô ấy. Mình với họ không quen biết, họ làm gì ở đây giờ này nhỉ? Cô ấy không tùy tiện lên tiếng. Những lúc như thế này, cách duy nhất để có được vật tư là cướp của người khác. Và những cô gái sống một mình như Chu Nhị Manh là đối tượng tốt nhất. Hai người ngoài cửa vẫn đang gõ cửa. Cậu bé vừa gõ cửa vừa kêu cứu. Cầu xin chị, chúng tôi vừa mới chuyển qua đây, không có bộ quần áo giày nào. Xin chị cho chúng tôi một chiếc chăn là được rồi. Cứu mạng đi. Nhưng Chu Nhị Manh vẫn nghe thấy cô gái đó, thì thầm hỏi cậu bé. Anh có chắc là thấy chị ấy mua nhiều đồ không? Nhà này hình như không có ai. Cậu bé nói nhỏ. Chị ấy mua rất nhiều nước, anh nhìn thấy rồi. Chị ấy bảo người của trạm nước chuyển vào trong nhà. Hơn nữa anh còn nhìn thấy, anh ta cũng chuyển lên cùng rất nhiều hộp thực phẩm lớn. Chị ấy không ở đây sao phải mua nhiều đồ thế? Chắc là giả chớt bên trong rồi. Trái tim của Chu Nhị Manh bỗng nhiên thắt lại. Mặc dù trong lòng cũng biết rõ đối phương chắc chắn không thể vào được. Nhưng lỡ vào được thì sao? Tiếng gõ cửa dừng lại. Hai người ngoài cửa quay sang tìm một nhà khác nhờ giúp đỡ. Chu Nhị Manh dán chặt tai vào cửa. Tiếng gõ cửa phòng bên cạnh không lâu sau đã ngừng lại. Vài giây sau, tiếng hét của một cô gái vang lên. Sau đó là một tiếng sập. Âm thanh ồn ào bị nhốt trong cửa. Cô ấy không dám tưởng tượng chuyện gì đã xảy ra ở nhà bên cạnh. Càng không dám tưởng tượng nếu lúc nãy mình mở cửa thì chuyện gì sẽ xảy ra, bên ngoài lại trở nên yên tĩnh. Cô ấy chỉ có thể nghe thấy tiếng tim đập thình thịch của chính mình. Ngày thứ tư, tuyết vẫn không ngừng rơi. Gió ngoài cửa sổ phủ đầy tuyết. Cả thế giới biến thành màu trắng bạc. Nhóm chat khu dân cư liên tục có người bắt đầu cầu cứu, nhưng không ai trả lời. Đây mới là ngày thứ tư. Cái lạnh, sự sợ hãi, nỗi cô đơn vậy lấy cô ấy. Chu Nhị Manh mở tivi lên, chỉnh âm lượng ở mức nhỏ nhất. Chỉ có đài tin mới vẫn đang phát những tin tức đáng sợ. Bão tuyết quy mô lớn trên toàn quốc có thể kéo dài từ 1 đến 2 tuần. Xin cư dân đừng ra ngoài. Không chỉ miền Bắc, khu vực trung tâm, thậm chí một số khu vực miền Nam, tất cả đều có bão tuyết ở các mức độ khác nhau. Xem tin tức, lòng cô ấy ngày càng trầm xuống. Thảm họa phạm 6 toàn quốc. Điều này có nghĩa là công tác cứu hộ rất khó khăn. Thậm chí trong một thời gian rất khó có cứu hộ. Có thể sống được không? Hoàn toàn dựa vào bản thân rồi. Ngoài cửa liên tục có tiếng gõ cửa. Có phải là cặp đôi hôm qua không? Cô ấy không biết, cũng không dám nghĩ. Bây giờ, điều còn đáng sợ hơn cả thảm họa tuyết chính là con người. Chu Nhị Manh bắt đầu sống trong căn lều dựng tạm thời đó. Nhiệt của máy sưởi điện không vào được, chỉ có thể dựa người vào vách lều để giữ ấm. Cô ấy lôi chăn, điện trong phòng ngủ ra, trải đệm dày trong lều. Có thể chống lạnh, cũng có thể sống thoải mái hơn. Ngủ trong túi ngủ thật ấm áp. Chu Nhị Manh cầm một thanh sâu câu lơ dinh dưỡng lên, chuẩn bị ăn sáng với nó. Nhưng chiếc găng tay dày cộp khiến cô ấy không mở được bao bì.
Cô ấy chỉ có thể thử cởi găng tay ra rồi xé bao bì. Khoảnh khắc tháo găng tay ra, cái lạnh đến thấu xương ngay lập tức tấn công đôi tay của cô ấy. Chỉ vài giây thôi, ngón tay bắt đầu lạnh đến đau rát. Cô ấy nhanh chóng đeo găng tay vào. Trong đầu bỗng nảy ra một ý nghĩ. Lần cực lạnh này có thể khiến trên mạng tranh luận về vụ tấn công hóa học miền Nam với tấn công vật lý phía Bắc. Rốt cuộc ai có thể có câu trả lời? Đó chính là vật lý và hóa học cùng nhau tấn công mới là thiên hạ vô địch. Sau rất nhiều nỗ lực, cuối cùng xé bao bì ra. Thanh sô cô la dinh dưỡng bên trong đã đóng băng cả rồi, một cục đá lớn vị sô-cô-la. Cô ấy chỉ có thể vừa ngậm, vừa gặm ăn từ từ. Chu Nhị Manh ngẩng đầu nhìn về phía nhiệt kế. Nhiệt kế điện tử không còn hiển thị nhiệt độ. Nó trở thành một đường ngang tuyệt vọng. Trong nhà có thể là mấy độ chứ, chỉ có ông trời mới biết. Ngày thứ 5, khi Chu Nhị Manh lại một lần nữa lại bị cái lạnh đánh thức, cô ấy biết địa ngục chính thức mở ra. Máy sưởi điện biến thành một cục băng lớn. Mặt đau vì lạnh, tai lại đau nhức và ngứa ngáy. Chắc là bị tê cóng rồi. Theo bản năng cô ấy sờ về phía điện thoại di động bên cạnh, muốn xem hôm nay có tin tức gì không. Không ngờ điện thoại cũng bị đóng băng, tắt máy vì lạnh. Sau khi không có thiết bị liên lạc, cô ấy tuyệt vọng nghĩ, có phải mình bị chớt cóng cũng không ai biết không? Càng nghĩ càng thấy thật đáng sợ. Những người hàng xóm không chuẩn bị gì, có phải đã sớm chớt trong yên lặng rồi không? Mong muốn sống sót, lúc này bắt đầu có chút dao động. Nửa ngày vực tâm lý cho bản thân. Run lẩy bẩy tốn mất 15 phút để mặc toàn bộ những thứ chống lạnh đã mua trước đó lên người. Bây giờ ngoài việc giữ ấm, một điều khác là lưu trữ nhiệt. Cô ấy khó khăn ôm một hộp thức ăn, đặt ở cửa lều của mình. Lại quay lại lấy cồn vào cái nồi nhỏ. Cô ấy nhìn đồ uống mình mà chuẩn bị khóc không ra nước mắt. Những chai đá lớn nằm trên mặt đất. Cô ấy tuyệt vọng nghĩ, cũng không biết Red Bull có ngon không. Ngày thứ 6, tuyết rơi càng lớn hơn. Cô ấy không ngạc nhiên chút nào. Trận tuyết này giống như lỗi phần mềm vậy. Nhưng khi nào thì phần mềm lỗi này mới có thể sửa được đây? May mắn thay, nhiệt độ trong nhà không còn giảm nữa. Nhưng trong nhà rất ngột ngạt. Đây là thiếu oxy, cô ấy miễn cưỡng xẻ băng dính trên cửa sổ. Ngay lập tức, gió lạnh bên ngoài thổi vào. Chu Nhị Manh nhìn 8 cục băng lớn xung quanh và thấy mình gặp rắc rối rồi. Nước đóng bình ở đâu cũng được. Chỉ là bình quá dày. Cô ấy đã cố hết sức, mới dùng con reo làm bếp đào được cửa bình ra. Lại dùng búa nhỏ đập vỡ đá. Tốn cả đống sức lực. Cuối cùng cũng rơi xuống một tảng băng lớn. Cô ấy hối hận chót đi được. Sớm biết là vất vả như vậy, nói gì cũng mua chai nước nhỏ rồi. Sau khi uống Red Bull nóng ngày hôm qua, mặc dù cô ấy đã có thể chấp nhận bất kỳ sự kết hợp ẩm thực đen tối nào, nhìn hơi nóng trong nồi bốc lên, Châu Nhị Manh bỗng nhìn ra. Tiền gì đó, tình yêu gì đó, tất cả đều vớ vẩn, còn không bằng nồi thịt bò mềm nóng hổi. Mực khô và bánh bao hấp trước mặt mình. Mặc dù ăn, nhìn hay ngửi đều rất buồn nôn, nhưng thực sự có tác dụng mạnh mẽ. Cô ấy vừa tẩy não chính mình, vừa dọn hết nồi lẩu này vào bụng. Hơi ấm lập tức lan ra khắp tay chân. Cô ấy hài lòng ở một cái. Ngày thứ 7, tuyết vẫn chưa ngừng rơi, cũng không trở nên lớn hơn. Đối với Chu Nhị Manh, không có tin xấu là tin tốt. Cô ấy tự tẩy não mình mỗi ngày, để bản thân luôn tích cực. Thậm chí cô ấy nghĩ, nếu cô ấy có thể vượt qua thảm họa này, vậy thì cô ấy sẽ tự bỏ tiền ra viết sách cho mình. Tên sách là Học cách tự thôi miên thành công của Chu Nhị Manh. Trong những ngày tới, cô ấy đã thử 101 cách ăn bánh bao. Khó quên nhất trong số đó là khi cô ấy bỗng nhiên muốn làm món cháo ngọt mà cô ấy đã ăn trước đó. Chỉ là đổi gạo thành bánh bao, đổi dứa thành kẹo mềm dứa. Đến ngày thứ 11, tuyết cuối cùng cũng nhỏ rồi, nhưng gió vẫn rất mạnh. Chu Nhị Manh chui ra khỏi lều, khéo léo mở bao bì, ném mọi thứ bên trong vào nồi. Đập vài viên đá, đốt cồn khô. Chờ bữa tối, Chu Nhị Manh ngầm hạ quyết tâm, nếu như lần này mình có thể thoát khỏi, nhất định phải ăn một bữa thật ngon để phục thù.
Lẩu, thịt xiên, thịt hầm. Cái gì nóng sẽ ăn cái đó, phải ăn đến đổ mồ hôi mới được thỏa mãn. Cô ấy luôn duy trì thái độ tích cực và lạc quan này. Chỉ đến tối khi đi ngủ, nỗi bất an trong lòng mới dâng lên. Cô ấy tự hỏi mình thật sự còn có hy vọng sao? Ai cũng không biết. Tuyết rơi không ngừng, nhiệt độ dường như thấp hơn một chút. Có lẽ là ngày thứ 13 hoặc 14 sau khi tuyết rơi. Từ ngày mất điện, đồng hồ điện tử ở nhà bị đóng băng. Bên ngoài trời tối đen. Giờ cô ấy cũng không rõ đã qua mấy ngày rồi. Bây giờ cả thế giới chỉ có tiếng gió. Mấy ngày nay, mỗi ngày cô ấy đều cố gắng gõ vào ống sưởi. Nhìn xung quanh, xem có ai còn sống có thể phản hồi cô ấy không. Nhưng điều tuyệt vọng là, cho dù gõ bao lâu, cũng không đợi được phản hồi. Có lẽ hàng xóm của cô ấy đã chết trong mùa thu này. Cô ấy cảm thấy mình như bị thế giới này bỏ rơi. Cô ấy còn có thể cầm cự được bao lâu, bản thân cô ấy cũng không biết. Thực phẩm dự trữ còn rất nhiều, nhưng cồn khô đã dùng hết một nửa. Cô ấy ngơ ngác nghĩ, không còn cồn, mình có thể đốt sách không? Đốt quần áo hay là đốt đồ nội thất? Cô ấy lắc đầu, nhanh chóng đuổi những suy nghĩ này ra khỏi tâm trí. Nếu như mình không bị chớt đói, chớt cóng, mà là bị hùn chớt hoặc thậm chí bị thiểu chớt, thì thật buồn cười. Khoảng ngày thứ 20, cô ấy không biết mình còn có thể trụ được mấy ngày nữa. Sô-cô-lơ đã hết rồi, còn lại một ít thịt. Nhưng cồn khô chỉ còn lại 3 túi cuối cùng. Đau khổ sắp kết thúc rồi sao? Một cảm giác bất lực lan ra từ đáy lòng. Ngày thứ 23, cồn đã dùng hết. Nếu còn không ra ngoài tìm kiếm vật tư, kiên trì nhiều nhất, được 2 ngày nữa sẽ bị chớt cóng. Nhưng nếu là đi ra ngoài thì sao? Ai biết được ra ngoài sẽ phải đối mặt với mối đe dọa chớt chóc nào? Đấu tranh nội tâm hồi lâu, Chu Nhị Manh mới bình tĩnh lại. Dù sao thì sớm muộn gì cũng chớt, nói không chừng có thể tìm chút nhiên liệu để tồn tại. Cô ấy bỏ cái búa vào tối, lại mang theo một con reo làm bếp để tự vệ, khóa cửa lại, thấp thỏm đi ra ngoài. Hành lang vốn đã lạnh lẽo, bây giờ càng lạnh hơn. Toàn thân cô ấy run rẩy, răng va vào nhau trong vô thức, hai chân cứng ngắc bước xuống. Cả người đông cứng lại, lưng đau vì có quắc. Khi rẽ xuống góc tầng 8, một cơn gió lạnh dữ dội cuốn theo băng tuyết, đập mạnh vào mặt cô ấy. Toàn thân cô ấy cứng ngắc, còn chưa kịp phản ứng, đã bị ngã lộn xuống đất, lăn một vòng xuống cầu thang. Người đã bị lạnh đến cứng đờ, cho dù lăn xuống cũng không cảm thấy đau. Nhưng khi cô ấy lăn xuống bậc thang cuối cùng, đầu đập mạnh vào bậc thang. Cơn đau nhức nhối khiến đầu óc cô ấy quay cuồng, đến mức như sắp ngất đi. Cảm giác hơi nhấp nháp khiến cô ấy tỉnh táo vài phần. Vô thức đưa tay lên sờ, là máu. Băng tuyết vẫn đang đổ ào vào hành lang qua từ cửa sổ bị nứt. Chỉ trong thời gian ngắn, vết thương trên trán nhanh chóng bị đóng băng, vết máu biến thành băng vụn. Cô ấy cố đứng dậy, cảm thấy trán mình đau rát. Nhiệt độ quá thấp, chỗ màu đó đã dính mặt cô ấy và mặt đất lại với nhau. Chỉ cử động nhẹ thôi, liền đau như bị xé da, xé thịt. Cô ấy cố hết sức, chống tay lên mặt đất, nhắm mắt, cắn răng, bật dậy khỏi mặt đất nhanh nhất có thể. Không ngoài dự liệu, trên mặt đất còn dính một miếng da dính máu, thậm chí còn mất một lọn tóc. Cô ấy dùng hết sức lực để đập cửa phòng bảo vệ. Chú bảo vệ ngồi cứng đờ trên ghế. Hàng chuyển phát trên kệ cũng nằm rải rác khắp nơi. Chu Nhị Manh rất may mắn tìm được một chiếc bếp gaxi du lịch và một bình gaxi, một cây nến và nửa cây nến, 5 gói mì ăn liền, mấy cái bánh kem đã đông thành đá. Ngoài ra còn có bật lửa. Lên tầng tốn nhiều công sức hơn xuống tầng. Cuối cùng, cô ấy kéo theo một túi vật tư, lết lên từng bậc cầu thang. Bộ nào cũng gần như mất khả năng suy nghĩ, chỉ có bản năng sinh tồn. Không thể dừng lại, không thể dừng lại, một khi dừng lại thì sẽ không dậy được nữa. Cố gắng chịu đựng cơn đau ở ngực, tầm nhìn bắt đầu mờ đi, cho đến khi cảm nhận được cơn gió lạnh tràn vào từ cửa sổ vỡ trên tầng 8. Cô ấy mới tỉnh lại vài phần. Sắp rồi, sắp đến rồi. Tầng 9, tầng 10, tầng 11. Chu Nhị Manh chật vật, lại khó khăn bò về nhà.
Ngay khi cô ấy khó khăn lấy chìa khóa ra mở cửa, mắt cá nhân bỗng nhiên quẹt vào cái gì đó. Cô ấy lạnh cả sống lưng, hét lên theo bản năng, vừa dùng lực đá loạn xạ, vừa quay lại xem. Không biết từ đâu xuất hiện một người đàn ông lạ mặt. Lúc này đang trừng mắt nhìn, nằm nghiêng trên mặt đất, nắm chặt lấy cổ chân cô ấy. Khuôn mặt đó thật xấu xí, môi nhợt nhạt, nứt nẻ. Là chàng trai trẻ nhà bên cạnh. Giọng cậu ta khàn khàn, như tiếng quạ bay ra từ địa ngục. Giao vật tư ra đây, nếu không tôi sẽ rớt cô. Chu Nhị Manh vừa hoảng vừa sợ, càng đạp như phát đơn. Nhưng cô ấy vừa leo lên tầng 12, sớm đã kiệt sức rồi. Thế nào cũng không phải là đối thủ của đàn ông trưởng thành. Huống hồ, chắc chắn hắn đã thấy Chu Nhị Manh có vật tư rồi. Vào thời khắc quan trọng cậu chết tôi sống này, thứ xúc sinh như hắn sao có thể dễ dàng buông tha cho Chu Nhị Manh. Chu Nhị Manh bị hắn túm lấy đầu gối, đập mạnh xuống đất. Hít một hơi lạnh đau đớn, hắn nhân cơ hội bò dậy muốn xông tới. Vẫn may, dù hắn có mạnh thế nào, cũng đóng băng và đói bụng hơn 20 ngày rồi. Sức chiến đấu đã giảm đi rất nhiều. Chu Nhị Manh không chút do dự rút reo ra, chém ngược lại. Nhân lúc hắn né đạp văng bàn tay đang giữ chân cô ấy của hắn ra, vội vàng mở cửa vào nhà, liều mạng đóng cửa lại. Hắn lấy tay mình chặn cửa. Chu Nhị Manh dùng hết sức lực đập mạnh cửa vào tay hắn. Chỉ nghe thấy một tiếng rắc, sau đó là tiếng kêu đau đớn và tức giận của hắn. Cánh tay của anh ta có thể đã bị gãy rồi. Chu Nhị Manh không dám do dự, dùng thân mình chặn chắc cánh cửa, lấy cây búa đập mạnh vào tay hắn. Suýt chút nữa thì chết ở bên ngoài rồi. Cầu xin cô, cho tôi chút đồ ăn đi. Tôi không muốn chết. Tôi lạnh quá. Chu Nhị Manh không để ý đến lời cầu xin và chửi bới phía sau, quay lại căn lều. Cô ấy đã sắp không chịu nổi nữa rồi. Vết máu trên trán không rõ, ngón chân không còn cảm giác nữa. Cô ấy lục lấy ít thuốc chống viêm và tăm bông, thuốc sát trùng, lại cầm bật lửa vào bếp, đốt một đống sách giấy trong nồi sắt. Ánh lửa đã lâu không thấy bùng lên cùng với hơi ấm phả vào mặt. Cô ấy không dám lãng phí, nhanh chóng lấy 2 chai đồ uống đặt sát vào cạnh chậu. Khói đen bốc lên, khiến mắt cô ấy khô và đau. Nước mắt không ngừng chảy, cô ấy cũng sắp bị ngất rồi. Thậm chí cô ấy còn nghĩ, nếu mình ngộ độc cả mân ắc sắc, hoặc đơn giản là bị cháy, cũng sẽ không còn bị tra tấn nữa. Dù sao thì đồ uống cũng đã tan ra một chút. Tăm bông, thuốc đỏ cũng có thể tách ra một ít. Ngày thứ 30, hình như tuyết ngừng rơi rồi. Khi cô ấy ra khỏi lều, khi chuẩn bị đập băng để giữ ấm tiếp, bỗng phát hiện trong nhà sáng hơn trước rất nhiều. Lại nghe kỹ, hầu như không nghe thấy tiếng gió bên ngoài nữa. Cô ấy muốn đến cửa sổ xem tuyết đã ngừng rơi chưa. Cô ấy ngạc nhiên khi phát hiện chân mình đã tê cứng rồi. Ngoài cửa sổ hầu như không thấy bông tuyết nào, chỉ có chút gió từ xa thổi đến. Tuyết đã ngừng rơi rồi, đó là chuyện khiến cô ấy phấn khởi nhất. Cô ấy cố bò trở lại lều, cũng không biết có phải do tâm lý không. Thậm chí cô ấy còn cảm thấy nhiệt độ hình như không còn thấp như vậy nữa. Ngày thứ 31, tiếng gió bên ngoài đã hoàn toàn biến mất. Ánh sáng chiếu vào phòng ngày càng sáng, nhiệt độ ngày càng lạnh. Chu Nhị Manh biết rõ nguyên tắc biến lạnh khi tuyết rơi. Cô ấy lấy những thứ có thể đốt trong nhà, cùng với quần áo, ném hết vào trong nồi sắt. Cô ấy không muốn bị chất cóng vào phút cuối. Ngày thứ 32, tiếng trực thăng bay về phía cô ấy ngày một rõ hơn. Xin vui lòng ở nhà chờ cứu hộ. Xin vui lòng ở nhà chờ cứu hộ. Xin vui lòng ở nhà chờ cứu hộ. Chu Nhị Manh không thể tin vào tai mình. Đội cứu hộ thực sự đã đến. Hơn nữa còn đến nhanh như vậy. Cô ấy dùng hết sức bò ra khỏi túi ngủ, cầm lấy cây búa bên cạnh, mở cửa sổ ra, dùng bật lửa để đốt mọi thứ trong nhà, thắp sáng tất cả. Cách đó vài cây em cũng có thể nhìn thấy khói. May mắn thay, trước khi cô ấy ngất đi vì sặc khói, có tiếng bước chân ồn ào từ ngoài cửa. Cô ấy lấy hết sức và khóc lớn. Nước mắt không ngừng chảy xuống. Được cứu rồi, cuối cùng cũng được cứu rồi. 1 tháng sau, cô rất may mắn, chỉ cắt bỏ vài ngón chân bị đóng băng. Thảm họa này chỉ có chưa đến 100.000 người may mắn sống sót.